Ngon dữ trời. Nè con. Mẹ này kỳ ghê á. Cái gì nữa trời? Nhà mình bán xúc xích nhân phô mai tan chảy heo cao bồi, đúng cái món con thích mà chưa ăn được cái nào hết trơn. Buôn bán mà con, giờ thèm thì mẹ lấy cho ăn là được chứ gì. Hết trơn luôn rồi. Cô ơi, bán thêm cho con một bịch xúc xích nhân phô mai tan chảy hay cao bò vị bắp. Bây giờ con chạy ra chợ lấy giúp mẹ một thùng xúc xích nhân phô mai tan chảy heo cao bò vị bắp và một thùng phô mai vị nguyên bản, về mẹ bán cho khách, sẵn cho con ăn đã luôn. Con đi nha mẹ.